Chúng tôi hài lòng với kết quả này và sẵn sàng tiếp tục các cuộc tiếp xúc trong những ngày tới. Sẽ có một cuộc trao đổi tù binh quy mô lớn, 1.000 đổi 1.000 người. Về các cuộc đàm phán trực tiếp giữa nguyên thủ hai quốc gia, chúng tôi đã cân nhắc đề xuất này. Thứ nhất là việc ngừng bắn, thứ hai là hành lang nhân đạo bao gồm các cuộc trao đổi, và thứ ba là một cuộc gặp tiềm năng ở cấp lãnh đạo. Kết quả là chúng tôi đã đồng ý trao đổi 1.000 người đổi 1.000 người. Hiện chúng tôi đang làm việc về các phương án khác nhau và các đồng nghiệp của chúng tôi vẫn đang liên lạc để trao đổi toàn bộ các tài liệu liên quan. Giờ là lúc thực hiện việc trao đổi người và sớm thôi chúng tôi sẽ thông báo giai đoạn tiếp theo. Xin cảm ơn rất nhiều. Xin cảm ơn. Chúng tôi hài lòng với kết quả đạt được và sẵn sàng tiếp tục các cuộc tiếp xúc. Điều đã được hai bên thống nhất trước tiên là trong vài ngày tới sẽ diễn ra một cuộc trao đổi tù binh quy mô lớn, 1.000 đổi 1.000. Thứ hai, phía Ukraine đã đề nghị tiến hành các cuộc đàm phán trực tiếp giữa nguyên thủ hai quốc gia, và chúng tôi đã cân nhắc đề xuất này. Thứ ba, chúng tôi đã đồng thuận rằng mỗi bên sẽ trình bày rõ ràng viễn cảnh của mình về khả năng thiết lập một lệnh ngừng bắn trong tương lai với những nội dung chi tiết. Sau khi cả hai bên đưa ra tầm nhìn đó, chúng tôi cho rằng việc tiếp tục đàm phán là cần thiết, và điều này cũng đã được cả hai bên đồng ý. Chúng tôi đã kết thúc cuộc họp. Nội dung nghị sự được giao cho chúng tôi và các đối tác là: thứ nhất, thảo luận về việc ngừng bắn. Thứ hai, hành lang nhân đạo, cụ thể là các cuộc trao đổi tù binh. Thứ ba, khả năng tổ chức một cuộc gặp cấp cao giữa lãnh đạo hai nước. Kết quả là chúng tôi đã thống nhất trao đổi 1.000 người mỗi bên và đang tiếp tục làm việc về các phương án khác. Các đồng nghiệp vẫn đang giữ liên lạc và sẽ trao đổi toàn bộ tài liệu liên quan. Giờ là lúc thực hiện việc trao đổi người, và trong thời gian sớm nhất, chúng tôi sẽ thông báo giai đoạn tiếp theo. Xin cảm ơn rất nhiều. Thưa quý đồng nghiệp, trước hết chúng tôi có mặt ở đây theo chỉ đạo từ Tổng thống Zelensky để tiến hành đàm phán. Ưu tiên hàng đầu của chúng tôi là con người. Vì vậy, chúng tôi đã đàm phán để thả tự do cho 1.000 người và đi đến thỏa thuận trao đổi 1.000 người. Đây là một thành tựu quan trọng. Một lần nữa cho thấy chúng tôi tập trung vào mục tiêu chấm dứt chiến tranh. Mục tiêu thứ hai là thảo luận về lệnh ngừng bắn. Chúng tôi đã trao đổi một số phương án và các nhóm sẽ tiếp tục làm việc để hoàn thiện chi tiết. Mục tiêu thứ ba là cuộc gặp cấp cao. Điều mà Tổng thống chúng tôi rất kỳ vọng. Tôi nghĩ bước tiếp theo sẽ là tổ chức cuộc gặp giữa các lãnh đạo. Tại thời điểm này, chúng tôi một lần nữa khẳng định rằng Ukraine mong muốn hòa bình. Ukraine đặt con người làm trọng tâm. Chúng tôi đủ khả năng và sẵn sàng tiếp tục chiến đấu nếu cần. Nhưng cuối cùng, điều quan trọng nhất là chấm dứt cuộc chiến này. Xin cảm ơn. Xin chào mọi người. Hôm nay có thể kết thúc bằng một tin rất tích cực sau một ngày vô cùng khó khăn. Kết quả của nhiều tuần làm việc của các nhà lãnh đạo, bao gồm Tổng thống Ukraine, Tổng thống Hoa Kỳ, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ và các đối tác châu Âu, gồm cả các thủ tướng và tổng thống trong khu vực.
Thành công bước đầu từ cuộc đàm phán hôm nay vẫn cần được củng cố. Điều đó có nghĩa là áp lực lên Liên bang Nga vẫn phải tiếp tục. Chúng ta chưa thể thả lỏng vào thời điểm này vì vẫn còn rất nhiều vấn đề chỉ có thể được giải quyết nếu các nhà lãnh đạo gặp nhau. Với sự phức tạp của các vấn đề và bản chất của hệ thống chính trị Nga, nơi gần như mọi quyết định đều phải đến từ Tổng thống Putin, chúng tôi mong muốn hội nghị thượng đỉnh sẽ diễn ra sớm nhất có thể. Một trong những kết quả quan trọng của cuộc thảo luận hôm nay là thỏa thuận trao đổi 1.000 người lấy 1.000 người, một tin cực kỳ đáng mừng cho hàng ngàn gia đình tại Ukraine. Nếu chỉ vì kết quả đó thôi, chúng tôi cũng thấy xứng đáng để có mặt tại đây dưới sự dẫn dắt của các nhà lãnh đạo. Dĩ nhiên, phái đoàn Nga cũng đưa ra một số đề xuất mà chúng tôi cho là không thể chấp nhận được. Nhưng chúng tôi đã có nhiều kinh nghiệm đàm phán với Nga. Từ năm 2014 đến nay, đã qua rất nhiều vòng. Phái đoàn Ukraine hiểu rõ cách xử lý những nội dung được nêu ra từ phía Nga và đã tiếp cận mọi việc một cách bình tĩnh, kiên định với lập trường nguyên tắc của mình. Chúng tôi xin bày tỏ lòng biết ơn tới Thổ Nhĩ Kỳ, đặc biệt là Tổng thống Erdogan, vì đã tạo ra cơ hội này, một nền tảng quan trọng cho nỗ lực hòa bình. Chúng tôi đánh giá cao vai trò trung gian và sức ảnh hưởng nghiêm túc của Thổ Nhĩ Kỳ, một lực lượng có thể giúp chấm dứt chiến tranh. Về các cuộc gặp bên lề, như quý vị đã nghe, các thành viên trong phái đoàn sẽ được xem xét sau. Nhưng tôi muốn nhấn mạnh rằng, Ngoại trưởng Ukraine, ông Andriy Sybiha, cùng với Chánh văn phòng Tổng thống, ông Andriy Yermak và đại diện phía RMA đã có buổi gặp với các đối tác Thổ Nhĩ Kỳ, bao gồm Ngoại trưởng Hakan Fidan và lãnh đạo cơ quan tình báo Ibrahim Kalin. Họ đã có cuộc trao đổi sâu sắc không chỉ về quan hệ song phương Ukraine-Thổ Nhĩ Kỳ, mà còn về tiến trình hòa bình mà chúng tôi đang nỗ lực thúc đẩy. Có nhiều vấn đề được đưa ra và tôi xin để lịch sử đánh giá. Dù đây là đàm phán và tôi không thể công khai chi tiết nội dung ở mức mà quý vị yêu cầu, tôi có thể nhấn mạnh rằng, đúng là có nhiều điểm không thể chấp nhận được, nhưng phái đoàn Ukraine đã phản ứng một cách bình tĩnh, hiểu rằng đây là điều thường thấy từ phía Nga và chúng tôi vẫn giữ vững lập trường của mình. Marah.